Thủ tướng Hungary mô tả cuộc phản công được chờ đợi của Ukraine sẽ là trận chiến tắm máu, kêu gọi Kiev đàm phán với Nga. Ngay lập tức, Ukraine đáp trả cực gắt. Trong khi đó, đặc phái viên Trung Quốc kêu gọi châu Âu xem xét nguyên nhân gốc rễ của xung đột Ukraine. Đáng chú ý, tại Hội nghị Thượng đỉnh An ninh châu Á Shangri-La đang diễn ra ở Singapore, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ ngầm chỉ trích Trung Quốc vô trách nhiệm khi không đối thoại. Theo Financial Times, Giám đốc Cơ quan Tình báo Mỹ bí mật thăm Trung Quốc, mục đích là gì? Cựu trợ lý của Tổng thống Mỹ Biden vừa chuyển đến Nga sống, nói ông Biden đã có thành kiến với Moscow nhiều thập kỷ qua. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, dự thảo đầu tiên của Hiệp ước về nhựa được hình thành. Indonesia nỗ lực nâng cao ý thức của người dân trong việc bảo vệ rừng ngập mặn trước nguy cơ thủ đô Jakarta của nước này bị nước biển nhấn chìm. Chiêm ngưỡng bản sao bộ xương loài khủng long săn mồi lớn nhất thế giới đang được trưng bày ở Bảo tàng Mỹ. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị quay trở lại chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, mới đây, ông Viktor Orbán, Thủ tướng Hungary, một quốc gia EU và NATO đã lên tiếng cảnh báo cuộc phản công sắp tới của Ukraine sẽ là một trận chiến đẫm máu. Nhà lãnh đạo đồng thời khẳng định quốc gia này sẽ không chiến đấu với Nga hay để bị kéo vào chiến sự ở Ukraine. Trong buổi phỏng vấn với đài Kossuth ở Hungary, Thủ tướng Hungary Orbán giải thích rằng chính quyền Budapest coi sự thù địch giữa Moscow và Kiev là mối đe dọa từ bên ngoài. Ông nêu rõ, chúng tôi không can dự vào cuộc chiến, Hungary không có chiến đấu với Nga và sẽ không xảy ra điều đó cho đến khi nào chính phủ của tôi còn cầm quyền. Ông Orbán cũng chỉ trích những tuyên bố hiếu chiến đến từ nhóm cánh tả ở trong nước khi các chính trị gia này khẳng định Hungary đã ở trong một cuộc chiến với Nga. Tuy nhiên, ông Orbán không chỉ ra cụ thể ai đã nói như vậy. Thủ tướng Hungary còn cho rằng cần phải ngăn chặn Kiev tiến hành phản công chống lại Nga vì điều này sẽ dẫn đến hậu quả tàn khốc cho Ukraine. Ông nói, với một người có kinh nghiệm phục vụ trong quân đội 1 năm rưỡi như tôi hiểu rõ là nếu tấn công thì sẽ thiệt hại gấp 3 lần so với phòng vệ. Theo ông Orbán, dân số Ukraine vào thời điểm hiện tại là khoảng từ 20 đến 30 triệu người và chỉ bằng một phần nhỏ so với con số 146 triệu dân của Liên bang Nga. Do đó, nhà lãnh đạo Hungary cảnh báo việc Kiev phát động một cuộc phản công lớn trong điều kiện hiện nay sẽ biến thành một cuộc tắm máu. Ông Orbán kêu gọi cần phải làm mọi thứ có thể để thuyết phục hình thành lệnh ngừng bắn và tiến tới đàm phán hòa bình trước khi Kiev phản công. Không giống với các thành viên NATO và EU khác, Hungary vẫn giữ thái độ trung lập về xung đột Nga-Ukraine. Hungary đã từ chối cung cấp viện trợ quân sự cho Kiev và không cho phép các nước phương Tây vận chuyển vũ khí đến Ukraine thông qua lãnh thổ Hungary. Ngoài ra, quốc gia này còn phản đối việc EU trừng phạt Nga. Ngay sau khi Thủ tướng Hungary Viktor Orbán một lần nữa lên tiếng kêu gọi Kiev từ bỏ cuộc phản công và ngồi lại vào bàn đàm phán với Nga, phía Ukraine đã có những bình luận đáp trả gay gắt. Trong cuộc họp báo tại Kiev hôm 2 tháng 6, Ngoại trưởng Dmytro Kuleba nhấn mạnh Kiev muốn nhanh chóng kết thúc cuộc chiến hơn bất kỳ ai trên thế giới, nhưng việc khôi phục nền hòa bình này phải bao gồm sự toàn vẹn lãnh thổ. Nhà ngoại giao hàng đầu của Ukraine nêu rõ, vì vậy nếu ai đó nói đừng phản công, hãy đàm phán, tốt thôi, họ nên thuyết phục Tổng thống Nga Putin rút quân khỏi Ukraine và sau đó sẽ không có cuộc phản công nào. Ông Kuleba đồng thời bác bỏ những quan điểm cho rằng Ukraine cần hy sinh để đổi lấy giải pháp hòa bình. Đặc phái viên đặc biệt của Trung Quốc về vấn đề Á-Âu Lý Huy hôm 2 tháng 6 đã đề nghị châu Âu nên suy xét kỹ lưỡng lý do tại sao chiến sự Ukraine bùng phát và Nga phải tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở quốc gia láng giềng. Phát biểu tại cuộc họp báo ở Bắc Kinh sau chuyến công tác nước ngoài gần đây, ông Lý nói, khi tôi ở châu Âu, tôi đã kêu gọi các đồng nghiệp suy nghĩ về nguyên nhân gốc rễ của cuộc xung đột Ukraine. Tất cả họ đều có thể tự rút ra kết luận của riêng mình. Khi giải thích nguyên nhân dẫn đến chiến dịch quân sự đặc biệt, đặc phái viên Trung Quốc đã đề cập đến lập luận của Nga. Ông nói,
Các đồng nghiệp ở Nga đã chia sẻ với tôi rằng họ bắt đầu chiến dịch để bảo vệ tính mạng, tài sản và an ninh của người dân Donbass. Theo ông Lý, dù bất kể lý do là gì, đều cần phải khôi phục hòa bình càng sớm càng tốt thông qua các cuộc đàm phán theo con đường chính trị. Từ ngày 15 đến 26 tháng 5, ông Lý Huy đã đến thăm Ukraine, Ba Lan, Pháp, Đức, trụ sở Liên minh châu Âu ở Bruxelles và Nga để thảo luận về cuộc xung đột Đông Âu. Trong chuyến đi, ông đã gặp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và các nhà ngoại giao hàng đầu của các nước, trong đó có Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov. Liên quan đến Hội nghị Thượng đỉnh An ninh châu Á Shangri-La đang diễn ra ở Singapore, trong bài phát biểu tại sự kiện này, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ ông Lloyd Austin dường như đã ngầm chỉ trích người đồng cấp Trung Quốc khi nói rằng đối với một nhà lãnh đạo quốc phòng có trách nhiệm thì họ có thể đối thoại bất kỳ lúc nào. Phát biểu trước hàng trăm quan chức và chuyên gia ở Singapore hôm 3 tháng 6, ông Austin nói rằng thời điểm để đối thoại là mọi lúc và thời khắc thích hợp cũng chính là ngay bây giờ. Chúng ta càng trao đổi với nhau nhiều thì sẽ càng tránh được những hiểu lầm và tính toán không đúng, dẫn đến khủng hoảng hoặc xung đột. Hoa Kỳ cho biết Bắc Kinh đã từ chối cuộc gặp giữa ông Austin và Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Lý Thượng Phúc bên lề đối thoại Shangri-La. Một trung tướng của Trung Quốc đã nói với tờ South China Morning Post rằng các lệnh trừng phạt của Washington đối với ông Lý là nguyên nhân chính để Bắc Kinh từ chối cuộc gặp chính thức giữa hai bộ trưởng quốc phòng. Ông Austin đã nhấn mạnh rằng Mỹ vẫn quyết tâm củng cố các liên minh và quan hệ đối tác ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương, đồng thời không cho phép xảy ra đe dọa, bắt nạt hay ép buộc. Theo ông Austin, Mỹ đang nỗ lực gấp đôi để tăng cường các mối quan hệ an ninh này. Người đứng đầu Lầu Năm Góc nói, các mục tiêu chung của chúng tôi rất rõ ràng, đó là ngăn chặn hành vi gây hấn, củng cố các quy tắc và thúc đẩy sự thịnh vượng. Vì vậy, chúng tôi đang gia tăng phối hợp và huấn luyện với những đối tác từ Biển Hoa Đông, Biển Đông cho đến Ấn Độ Dương, trong đó bao gồm các đồng minh như Úc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Philippines và Thái Lan. Ông Austin cũng chỉ trích Trung Quốc vì đã thực hiện một số lượng đáng kể các vụ chặn nguy hiểm đối với máy bay của Mỹ và những đồng minh khác trong không phận quốc tế. Vài ngày trước sự kiện đối thoại Shangri-La, Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương Hoa Kỳ đã công bố video về vụ máy bay chiến đấu J-16 của Trung Quốc diễn tập gần một máy bay trinh sát RC-135 của Mỹ trên Biển Đông. Về Mỹ cáo buộc máy bay Trung Quốc bay chặn trước mũi của chiếc RC-135. Ngược lại, Bắc Kinh cũng chỉ trích Mỹ về các chuyến bay khiêu khích. Ngoài ra, ông Austin còn khẳng định là mạng lưới các quốc gia thân thiện của Mỹ ở châu Á sẽ chống lại sự ép buộc, đặc biệt ở eo biển Đài Loan. Ông tuyên bố, nói rõ ràng hơn là chúng tôi không muốn gây ra xung đột hay đối đầu, nhưng chúng tôi sẽ không ngồi yên trước sự ép buộc. Tờ Financial Times hôm 2 tháng 6 đưa tin, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cử Giám đốc Cơ quan Tình báo Quốc gia CIA, ông William Burns đến Bắc Kinh vào tháng trước để gặp gỡ các quan chức tình báo Trung Quốc. Tờ báo mô tả ông Burns là một trong những quan chức thân cận nhất của Tổng thống Biden và chuyến thăm Trung Quốc của người đứng đầu CIA cho thấy những mối lo ngại của Nhà Trắng đối với mối quan hệ ngày càng xấu đi giữa Bắc Kinh và Washington. Hiện Nhà Trắng và CIA đều chưa bình luận về thông tin trên. Nhưng Financial Times trích dẫn 5 nguồn tin thân cận cho biết, ông Burns đã gặp gỡ giới chức tình báo Trung Quốc và nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì các kênh đối thoại tình báo. Chưa rõ Giám đốc CIA đến Bắc Kinh trước hay sau cuộc gặp giữa Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan và nhà ngoại giao cấp cao nhất của Trung Quốc Vương Nghị ở Viên hôm 10 tháng 5. Theo Financial Times, ông Burns đã đến Trung Quốc trước hội nghị thượng đỉnh G7 diễn ra ở Hiroshima, Nhật Bản từ ngày 19 đến 21 tháng 5. Tại đây, Tổng thống Biden đã bày tỏ mong muốn quan hệ Mỹ-Trung sẽ tan băng nhanh chóng. Về lĩnh vực quân sự, tuần trước, Lầu Năm Góc phàn nàn Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Lý Thượng Phúc đã từ chối gặp người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin trong khuôn khổ đối thoại Shangri-La ở Singapore. Bắc Kinh chưa bình luận về thông tin này. Năm 2018, Mỹ đã đưa Bộ trưởng Lý vào danh sách trừng phạt vì liên quan đến việc mua các hệ thống vũ khí từ Nga. Trong khi đó, bà Tara Reid, cựu trợ lý của ông Joe Biden, hiện đang sống ở Nga cho biết, ông Biden, nhà lãnh đạo đương nhiệm của nước Mỹ, đã có thành kiến với Nga từ lâu, cách đây hàng thập kỷ, trước khi quan hệ Mỹ-Nga căng thẳng như hiện tại. Trong cuộc phỏng vấn của đài RT,
Bà Reid nói, tôi đã cố gắng lên tiếng và cảnh báo mọi người trong nhiều năm rằng nếu ông Joe Biden trở thành Tổng thống Mỹ, ông ấy sẽ kéo chúng ta vào cuộc chiến với Nga. Bà Reid cho biết bà nhận thấy điều này khi làm trợ lý cho ông Biden vào đầu những năm 1990, thời điểm đương kim Tổng thống Mỹ là Thượng nghị sĩ liên bang. Đây cũng là lúc Mỹ đang xây dựng chính sách với Nga sau sự sụp đổ của Liên Xô. Cựu trợ lý nói thêm, ông Biden tẩy chay Nga. Ông ấy đã luôn như thế. Tôi từng nghe ông ấy nói về Nga rằng họ sẽ không bao giờ có một ghế trên bàn đàm phán. Năm 2020, khi cuộc bầu cử tổng thống đang vào giai đoạn nước rút, bà Reid đã cáo buộc ông chủ cũ của mình, ứng cử viên Đảng Dân Chủ, có hành vi quấy rối tình dục bà. Gần đây, cựu trợ lý đã chuyển đến Nga sau khi liên tục bị đàn áp ở Mỹ vì lời tố cáo nhằm vào ông Biden. Bà đã bày tỏ mong muốn được nhập tịch Nga và cam kết sẽ trở thành công dân tốt. Ở một sự kiện nóng khác, Reuters đưa tin Trung Quốc và Nga đã phớt lờ lời kêu gọi của Mỹ tại cuộc họp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm 2 tháng 6 về việc lên án vụ phóng vệ tinh gần đây của Triều Tiên, đồng thời đổ lỗi cho Washington làm gia tăng căng thẳng trên bán đảo. Tại cuộc họp do Mỹ và các đồng minh triệu tập, ông Robert Wood, nhà ngoại giao thuộc phái đoàn Mỹ tại Liên Hợp Quốc nhấn mạnh, việc Triều Tiên phóng vệ tinh do thám quân sự vào giữa tuần này đã vi phạm nhiều nghị quyết của Liên Hợp Quốc vì sử dụng công nghệ tên lửa đạn đạo. Tuy nhiên, Phó đại diện thường trực của Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc, ông Cảnh Sảng cho rằng Triều Tiên có những lo ngại an ninh chính đáng và Hội đồng Bảo an cần thúc đẩy các biện pháp giảm căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên. Ông Cảnh cũng đại diện thường trực của Nga tại Liên Hợp Quốc, bà Anna Evstenega, chỉ trích Mỹ đang làm leo thang tình hình với các cuộc tập trận chung cùng Hàn Quốc. Sau khi đại diện Trung Quốc phát biểu, nhà ngoại giao Úc của Mỹ lưu ý Trung Quốc không lên án vụ phóng vệ tinh của Triều Tiên. Đáp lại, ông Cảnh cho biết cần một cuộc đối thoại thật sự có tính đến những lo ngại của Triều Tiên. Nhà lãnh đạo nói thêm, Mỹ luôn nói cánh cửa ngoại giao đang rộng mở, nhưng họ liên tục thực hiện hoạt động quân sự trên bán đảo và các khu vực xung quanh. Hôm thứ Tư, 31 tháng 5, Triều Tiên đã phóng tên lửa vệ tinh do thám đầu tiên của nước này lên quỹ đạo, nhưng nỗ lực đã thất bại với cả tên lửa đẩy và vệ tinh đều rơi xuống biển. Sau khi vụ phóng thất bại, bà Kim Yo-jong, em gái lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un cho biết nước này sẽ sớm đưa một vệ tinh do thám lên quỹ đạo, đồng thời nhấn mạnh sự quyết tâm của Bình Nhưỡng trong việc tăng cường khả năng giám sát quân sự. Bà cũng chỉ trích những lời chỉ trích đối với vụ phóng tên lửa của Triều Tiên bởi Mỹ và các nước khác đã phóng hàng nghìn vệ tinh lên quỹ đạo. Theo thông báo mới đây của NATO, Tổng thư ký khối ông Jens Stoltenberg sẽ đến Thổ Nhĩ Kỳ vào cuối tuần để dự lễ nhậm chức của Tổng thống tái đắc cử Recep Tayyip Erdogan. Nhân dịp này, ông Stoltenberg cũng sẽ hội đàm với ông Erdogan. Chuyến đi diễn ra khi có nhiều áp lực, buộc ông Erdogan phải bỏ phản đối Thụy Điển gia nhập NATO. Ông Stoltenberg hôm thứ Năm ngày 1 tháng 6 đã cho biết trong cuộc họp các ngoại trưởng NATO ở Na Uy rằng ông sẽ sớm đến thăm Ankara để làm việc hướng tới việc Thụy Điển gia nhập NATO trong thời gian sớm nhất. Phát biểu trên được đưa ra sau khi ông điện đàm với ông Erdogan vào đầu tuần này. Tuyên bố của NATO cho biết ông Stoltenberg sẽ tham dự lễ nhậm chức của ông Erdogan vào thứ Bảy. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ tuần trước đã tái đắc cử để phục vụ một nhiệm kỳ 5 năm nữa. Tuyên bố cho biết chuyến thăm sẽ kéo dài đến Chủ nhật và ông Stoltenberg sẽ có các cuộc gặp song phương với Tổng thống Erdogan và các quan chức cấp cao của Thổ Nhĩ Kỳ. Thành viên NATO Thổ Nhĩ Kỳ đã chần chừ trong việc chấp nhận Thụy Điển gia nhập Liên minh quân sự. Nước này cùng với Hungary là hai quốc gia thành viên duy nhất chưa phê chuẩn đơn xin gia nhập của Thụy Điển. Ông Erdogan đã cáo buộc Thụy Điển là nơi trú ẩn của những kẻ khủng bố, đặc biệt là các thành viên của Đảng Công nhân người Kurd PKK. Ngoại trưởng Thụy Điển Tobias Billström hôm thứ Năm cho biết đất nước của ông đã hoàn thành tất cả các cam kết để gia nhập. Do đó, ông cho rằng đã đến lúc Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary bắt đầu phê chuẩn tư cách thành viên NATO cho Thụy Điển. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken, quốc gia là thành viên chính của NATO, cũng cho biết hôm thứ Năm rằng chúng tôi hoàn toàn mong đợi Thụy Điển tham gia hội nghị thượng đỉnh Vilnius. Một số tin tức nổi bật về lĩnh vực kinh tế. Mới đây, Ngân hàng Quốc gia Phần Lan cho rằng Nga đang trải qua quá trình công nghiệp hóa ngược khi các biện pháp trừng phạt và cuộc chiến kéo dài ở Ukraine ảnh hưởng đến triển vọng tăng trưởng kinh tế dài hạn. Cụ thể, trong một báo cáo gần đây,
Cố vấn cấp cao Laura Solanko của Ngân hàng Quốc gia Phần Lan cho biết, vào năm 2022, Nga đối mặt với các cú sốc tài chính, thương mại và bất ổn, nhưng GDP vẫn tỏ ra kiên cường hơn dự kiến và chỉ giảm 2,1%. Tuy nhiên, theo bà Solanko, khi các biện pháp trừng phạt của phương Tây tiếp tục đè nặng lên nền kinh tế Nga, các doanh nghiệp của nước này đã chuyển sang sử dụng nguồn đầu vào kém chất lượng hơn, hoặc một số khác chuyển từ công nghệ cao sang công nghệ thấp. Bà Solanko cho rằng, do đó, nền kinh tế Nga đã và đang trải qua quá trình chuyển đổi cơ cấu để có thể tự cung cấp nhiều hơn và chịu thêm sự kiểm soát của nhà nước. Điện Kremlin đã phải tìm các sản phẩm thay thế nhập khẩu và tránh xa các đối tác mà Moscow coi là không thân thiện, vốn chiếm đến 50% kinh tế toàn cầu. Bà Solanko viết, những chính sách này có thể thành công với những khoản đầu tư lớn vào sản xuất nội địa để thay thế hàng nhập khẩu bị thiếu hụt. Đồng thời, Nga phải xây dựng hệ thống giao thông mới ở miền Đông và miền Nam vì nguồn lực có hạn, nên điều này có nghĩa là Nga sẽ đầu tư ít hơn vào các lĩnh vực khác, bao gồm cả những ngành có tiềm năng sản xuất lớn. Theo bà Solanko, các khoản đầu tư của Nga sẽ tiếp tục rời xa ngành công nghệ. Điều này dường như cho thấy nền kinh tế Nga đang bị công nghiệp hóa ngược. Nếu cuộc chiến ở Ukraine tiếp tục, Nga chắc chắn sẽ phân bổ nhiều khoản đầu tư hơn để hỗ trợ cho quân sự. Bà Solanko kết luận, các khoản tiền không chỉ đổ vào tổ hợp công nghiệp quân sự mà còn cho các ngành khác như dệt may, thực phẩm và thuốc men. Trong nền kinh tế thời chiến, Nga có thể bị mắc kẹt trên con đường dẫn đến tăng trưởng và đối mặt với tương lai kinh tế ảm đạm. Reuters đưa tin, lạm phát của Hàn Quốc tiếp tục giảm trong tháng thứ tư liên tiếp, xuống mức thấp nhất trong 19 tháng. Theo dữ liệu của Cơ quan Thống kê Hàn Quốc hôm 2 tháng 6, chỉ số tiêu dùng CPI tháng 5 của nước này tăng 3,3% so với cùng kỳ năm ngoái và thấp hơn so với mức tăng 3,7% trong tháng trước. Con số này đánh dấu mức tăng chậm nhất kể từ tháng 10 năm 2021. Bộ Tài chính Hàn Quốc dự báo lạm phát sẽ tiếp tục duy trì ở mức ổn định. Trong khi đó, Ngân hàng Trung ương nhận định triển vọng lạm phát không chắc chắn do rủi ro từ giá dầu toàn cầu, sự tăng trưởng kinh tế và giá tiện ích công cộng gia tăng. Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, sau Lionel Messi, Sergio Ramos là ngôi sao tiếp theo rời câu lạc bộ Paris Saint-Germain, nhà đương kim vô địch Lyon vào mùa hè này. Theo thông báo của Paris Saint-Germain, trung vệ 37 tuổi sẽ rời sân công viên Các Hoàng tử sau khi hết hợp đồng. Trong 2 mùa khoác áo đội bóng thủ đô nước Pháp, Ramos cùng các đồng đội đoạt 2 danh hiệu Lyon 1 và siêu cúp Pháp. Chủ tịch Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi đã gửi lời cảm ơn những đóng góp của Ramos đối với câu lạc bộ, đồng thời khen ngợi khả năng lãnh đạo và tính chuyên nghiệp của cầu thủ người Tây Ban Nha. Trận Paris Saint-Germain gặp Clermont trên sân nhà vào 2 giờ sáng ngày mai, 4 tháng 6 theo giờ Việt Nam, sẽ là trận đấu chia tay Paris Saint-Germain của Ramos và cả Messi. Hiện chưa rõ bến đỗ tiếp theo của Ramos. Một số nguồn tin tiết lộ trung vệ này đã nhận lời mời sang Ả Rập Xê Út chơi bóng. Thưa quý vị, sau khi mùa giải kết thúc, nhà đương kim vô địch La Liga Barcelona đã tiến hành giai đoạn 3 trong kế hoạch nâng cấp sân nhà Spotify Nou Camp, vốn được bắt đầu vào năm ngoái. Trong giai đoạn này, các tầng khán đài sẽ được nâng cấp với mái che, hệ thống sưởi và hệ thống làm mát được xây mới. Trong khi đó, sức chứa sân Nou Camp được mở rộng từ 99 lên 110.000 chỗ ngồi, lớn thứ 3 thế giới. Hồi tháng 4, Barca thông báo thành công đạt gói thầu trị giá 1,45 tỷ euro của các nhà đầu tư Goldman Sachs và JP Morgan để nâng cấp sân vận động. Họ hy vọng, sau đợt cải tạo quy mô lớn này, sân vận động sẽ giúp họ thu về thêm 200 triệu euro mỗi năm từ các hợp đồng tài trợ, bán vé, tham quan và những hoạt động thương mại dịch vụ khác. Quá trình nâng cấp sân Nou Camp dự kiến kéo dài 1 năm. Theo đó, trong mùa giải 2023-2024, Barcelona sẽ thi đấu trên sân vận động Lluís Companys có 55.000 chỗ ngồi. Đây từng là địa điểm tổ chức kỳ Thế vận hội Barcelona năm 1992. Sau một tuần đàm phán đầy khó khăn, khoảng 180 quốc gia đã đồng ý xây dựng bản dự thảo đầu tiên vào tháng 11 năm nay về việc thành lập một hiệp ước toàn cầu nhằm hạn chế ô nhiễm nhựa. Đây cũng là hiệp ước về nhựa đầu tiên của thế giới. Các phái đoàn quốc gia,
tổ chức phi chính phủ và đại diện ngành đã tham gia buổi đàm phán tại Paris trong tuần này để hướng tới một hiệp ước ngăn chặn ô nhiễm nhựa xuất phát từ các bãi rác, bãi chôn lấp, bờ biển và đại dương. Hiệp ước này sẽ mang tính ràng buộc về mặt pháp lý. Khi phiên họp kết thúc vào ngày 2 tháng 6, các quốc gia đã đồng thuận chuẩn bị một dự thảo về những điều khoản có thể trở thành một hiệp ước. Dự thảo sẽ phản ánh quan điểm của các nước và vòng đàm phán tiếp theo dự kiến diễn ra vào tháng 11 năm nay. Jyoti Mathur Philip, thư ký điều hành Ủy ban đàm phán Liên chính phủ INC cho biết, ngay từ đầu, lời kêu gọi của tôi là các quốc gia hãy làm cho cuộc họp tại Paris có giá trị, và các nước đã làm như vậy khi thống nhất cho chúng tôi một nhiệm vụ chung là soạn ra dự thảo đầu tiên. Việc bắt đầu đàm phán đã gặp một số trở ngại. Ả Rập Xê Út, Nga, Trung Quốc và một số nước khác phản đối ý kiến cho rằng quyết định thông qua hiệp ước về nhựa sẽ dựa trên đa số phiếu ủng hộ thay vì tất cả cùng đồng thuận. Vấn đề này vẫn chưa được giải quyết hoàn toàn và sẽ được đưa ra thảo luận tại vòng đàm phán tiếp theo. Theo một báo cáo năm 2022 của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD, lượng rác thải nhựa trên toàn cầu sẽ tăng gấp 3 lần vào năm 2060. Trong đó, khoảng một nửa sẽ được đưa vào các bãi chôn lấp và chưa đến 1/5 được tái chế. Thưa quý vị, trước nguy cơ Jakarta bị nước biển nhấn chìm trong những năm gần đây, chính phủ Indonesia đã phát động nhiều chương trình khôi phục rừng ngập mặn. Đây được xem là hệ thống phòng thủ chính ngăn thủy triều dâng nhanh. Chính phủ nước này cũng đặc biệt quan tâm đến việc nâng cao ý thức bảo vệ rừng nước ngập mặn ở người dân. Giữa những âm thanh xa xa của xe cộ và máy bay bay phía trên, cô Cornel Simhombing chèo thuyền qua vùng nước của công viên bảo tồn thiên nhiên Angke Kapuk, một khu rừng ngập mặn yên tĩnh dọc theo bờ biển phía bắc Jakarta mà cô chưa từng biết đến, mặc dù là cư dân của thành phố Jakarta. Jakarta là nơi có lũ lụt nghiêm trọng. Việc khai thác ồ ạt các mạch nước ngầm đang khiến nơi đây nhanh chóng chìm xuống hơn 15 cm mỗi năm. Rừng ngập mặn là hệ thống phòng thủ chính, giúp chống lại thủy triều dâng nhanh. Các nhóm du khách hiện đang trồng những cây đước non và chèo thuyền kayak qua rừng nước ngập mặn. Đây là một dấu hiệu tích cực đối với các nhà bảo tồn khi công chúng ngày càng đánh giá cao những vùng đất ngập nước này. Ông Muhammad Saleh Alatas là huấn luyện viên chèo thuyền kayak và cũng là chủ sở hữu của trung tâm chèo thuyền trong rừng ngập mặn. Ông hy vọng các gói tour chèo thuyền của ông có thể truyền cảm hứng cho các doanh nghiệp khác mong muốn phát triển du lịch bền vững. Ông nói, nhiều người dân và doanh nghiệp đã san bằng những khu rừng ngập mặn này để làm các bãi tắm nhân tạo. Điều đó đi ngược lại với việc bảo tồn thiên nhiên. Phó giám đốc của công viên này cho biết, khách du lịch nên nhận thức được vai trò của họ trong việc bảo tồn vùng rừng ngập mặn hoang dã của Jakarta. Khu bảo tồn rộng 98 ha này chỉ là một phần nhỏ trong diện tích rừng ngập mặn 4,1 triệu ha trải dài trên các bờ biển của Indonesia. Đây là một con số mà chính phủ vẫn đang phải vật lộn để duy trì vì 700.000 ha rừng đã bị phá vào năm ngoái. Cũng vào năm ngoái, Bộ Môi trường và Lâm nghiệp Indonesia đã khởi động chương trình khôi phục 600.000 ha rừng ngập mặn. Khối công việc khổng lồ này sẽ chỉ cho thấy kết quả sau 5 đến 10 năm khi rừng ngập mặn phát triển đủ mạnh để ngăn thủy triều dâng. Ông Muhammad Elman, giám đốc cơ quan bảo tồn thiên nhiên Nusantara của Indonesia cho biết, mặc dù viện trợ của chính phủ cho việc bảo tồn rừng ngập mặn đã tăng lên trong 5 năm qua, nhưng vẫn chưa đủ. Du khách Nolia Natalia cho rằng sức hấp dẫn của nơi này nằm ở chỗ những người tham gia cảm thấy như họ đã góp phần bảo tồn rừng ngập mặn của Jakarta. Cô Natalia nói, rừng ngập mặn có thể hấp thụ các kim loại nguy hiểm và có thể làm tăng chất lượng không khí. Đó chẳng phải là điều con người chúng ta cần sao? Hãng bán đấu giá nổi tiếng Sotheby's sẽ tổ chức một phiên bán đấu giá những chiếc đồng hồ đắt tiền của các thương hiệu lớn như Patek Philippe, Rolex hay Omega. Trong đó, một chiếc Patek Philippe mang tên New York by Day dự kiến sẽ thu về đến 2 triệu đô la Mỹ. Sotheby's ở New York sẽ tổ chức phiên đấu giá gọi là những chiếc đồng hồ quan trọng, trong đó bao gồm các mẫu cổ điển và hiện đại như chiếc New York by Day của hãng Patek Philippe, chiếc John Player Special của Rolex và chiếc Jack Switzer GR của hãng Omega. Trong đó, chiếc đồng hồ New York by Day của hãng Patek Philippe được đặc biệt làm ra cho triển lãm lớn về nghệ thuật đồng hồ vào năm 2017. Chủ tịch Bộ phận Đồng hồ Quốc tế của Sotheby's, Darin Schnipper chia sẻ rằng, họ đã cho ra đời một số sáng tạo,
họ tái tạo một không gian giống như cửa hàng ở Geneva. Các nghệ nhân trình diễn cách làm ra đồng hồ. Patek Philippe còn sử dụng bộ điểm chuông và có cả giờ thế giới. Vì vậy, dù bạn đang ở đâu, bạn cũng dễ dàng xem giờ ở nhà. Đồng hồ đeo tay Patek Philippe New York by Day sẽ được bán đấu giá vào ngày 9 tháng 6 và dự kiến thu về đến 2 triệu đô la Mỹ. Thưa quý vị, bản sao bộ xương của một con Spinosaurus, loài khủng long săn mồi lớn nhất thế giới, vừa được bắt đầu trưng bày tại Bảo tàng Fire ở thành phố Chicago, bang Illinois, Mỹ, thu hút nhiều trẻ em đam mê khoa học. Nandi Phil Ebosi, một cậu bé 8 tuổi, đã vô cùng choáng ngợp khi được chứng kiến cảnh bộ xương con khủng long treo lơ lửng cách mặt đất khoảng 4 mét trong chuyến tham quan với lớp. Cậu bé nói, ôi trời ơi, đó là suy nghĩ của em lúc này. Thật sự, em đã không thể rời mắt khỏi nó. Trong khi đó, Hansa Christenberg, một học sinh lớp 2 khác nói, thật tuyệt khi có mặt ở đây, em rất yêu thích khủng long và muốn trở thành một nhà khảo cổ sinh vật học trong tương lai. Spinosaurus là một chi khủng long Spinosaurus sống ở khu vực ngày nay là Bắc Phi ở kỷ phấn trắng từ khoảng 99 đến 93,5 triệu năm trước. Những đặc điểm như chiều dài 16 mét, cân nặng có thể lên đến 21 tấn, cùng chiếc mõm lớn, sống cá sấu đã biến Spinosaurus trở thành loài săn mồi bán thủy sinh đáng sợ. Ông Ben Miller, quản lý tại bảo tàng Fire, mô tả, đây là một con khủng long to lớn và tuyệt vời. Ông cho biết, bảo tàng đặt bộ xương của nó ngay lối vào để gợi mở sự hào hứng của người tham quan về thế giới tự nhiên. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.